Khám phá Trung Quốc, 16 nơi đẹp như trong phim kiếm hiệp Kim Dung. Nếu bạn nghĩ Trung Quốc chỉ có cao ốc, siêu đô thị và những con số khổng lồ, thì danh sách này sẽ khiến bạn phải nghĩ lại từ đầu. Trải dài từ ruộng bậc thang uốn lượn như sống lưng rồng, thảo nguyên mênh mông chạm tới chân trời, đến những ngọn núi tuyết linh thiêng nơi con người cúi đầu trước thiên nhiên và tín ngưỡng. Đây không chỉ là hành trình ngắm cảnh, mà là chuyến xuyên không qua địa chất, lịch sử và văn hóa hàng nghìn năm. Mỗi địa danh là một chương sử sống động, nơi bàn tay con người và sức mạnh tự nhiên cùng nhau tạo nên những kỳ quan khiến thế giới phải trầm trồ. Và ngay bây giờ, hãy chuẩn bị tinh thần, vì bạn sắp bước vào một Trung Quốc vừa hùng vĩ, vừa huyền bí, vừa choáng ngợp đến mức chỉ cần nhìn thôi cũng đủ nổi da gà. Số 1. Ruộng bậc thang Long Tích, Quảng Tây. Ruộng bậc thang Long Tích, hay còn gọi là Long Cốt, có tên như vậy vì những thửa ruộng uốn lượn trông giống vảy rồng, còn dãy núi phía sau tựa như sống lưng của rồng. Nơi đây được xem là một trong những ruộng bậc thang đẹp nhất thế giới. Các thửa ruộng trải dài trên những sườn núi dốc, ở độ cao từ khoảng 300 đến hơn 1.100 mét. Qua nhiều thế kỷ, người dân đã kiên trì tạo dựng nên hệ thống ruộng bậc thang để trồng lúa trên địa hình hiểm trở. Mùa hè mang đến sắc xanh mướt của mạ non, còn mùa thu nhuộm vàng cả sườn núi khi lúa chín, thu hút đông đảo du khách. Cư dân nơi đây chủ yếu là người Choang và người Dao, với những phong tục độc đáo trong ăn uống, trang phục và sinh hoạt. Nhà ở thường là nhà sàn để tránh ẩm thấp. Phụ nữ dân tộc Dao nổi tiếng với mái tóc dài, có người nuôi tóc dài hơn 1 mét. Trang phục của họ rực rỡ sắc màu, được thêu tay tinh xảo, thể hiện bản sắc văn hóa riêng biệt. Số 2. Luân Bier, Nội Mông. Luân Bier thuộc khu tự trị Nội Mông, sở hữu vùng thảo nguyên tự nhiên mênh mông với diện tích hơn 80.000 km². Đây là một trong 4 thảo nguyên lớn nhất thế giới và được đánh giá là vùng thảo nguyên được bảo tồn tốt nhất tại Trung Quốc. Thảm thực vật tự nhiên bao phủ khoảng 80% diện tích, nuôi dưỡng những đàn cừu, ngựa và bò trải dài đến tận chân trời. Khu vực này còn có hồ Hulun, một trong những hồ nước ngọt lớn nhất Trung Quốc. Những cánh rừng thuộc dãy Đại Hưng An Lĩnh ở phía xa tạo thêm sự đa dạng sinh thái, với dấu vết của các loài động vật phương Bắc như hổ Siberia. Các dân tộc như Mông Cổ và Đạt Oa Nhĩ vẫn duy trì lối sống truyền thống. Mùa hè, thảo nguyên xanh mướt là thời điểm lý tưởng để cưỡi ngựa và trải nghiệm cuộc sống du mục. Các lễ hội Nây Đam vào tháng 7 hoặc tháng 8 mang đến không khí sôi động với các môn vật, bắn cung và đua ngựa truyền thống. Số 3. Núi Tam Tổ, An Huy. Núi Tam Tổ, thuộc tỉnh An Huy, nổi bật với những đỉnh núi đá granite hùng vĩ trong một khu danh thắng quốc gia. Đỉnh chính cao gần 1.500 mét, vươn lên rõ nét so với vùng đất xung quanh. Địa hình nơi đây đặc trưng bởi các khối đá kỳ lạ và những hẻm núi sâu hun hút. Hang động và thác nước xuất hiện dọc theo các tuyến đường mòn, tạo nên cảnh quan đa dạng. Chùa Tam Tổ là một địa điểm quan trọng của Thiền Tông, mang ý nghĩa lịch sử sâu sắc. Trên các vách đá vẫn còn lưu giữ nhiều dòng khắc cổ từ xa xưa. Hệ thống đường đi bộ được thiết kế an toàn, kết nối các điểm ngắm cảnh. Vào những ngày trời trong, từ trên cao có thể phóng tầm mắt ngắm nhìn toàn cảnh núi non trùng điệp. Số 4. Khu danh thắng Hoàng Long, Tứ Xuyên. Khu danh thắng Hoàng Long, thuộc tỉnh Tứ Xuyên, nổi tiếng với hệ thống địa hình travertine độc đáo và đã được UNESCO công nhận là di sản thế giới. Hơn 3.400 hồ nước nhiều màu sắc xếp tầng như bậc thang, trải dài theo đáy thung lũng. Khu vực này nằm ở độ cao từ hơn 3.000 đến gần 5.500 mét, với những đỉnh núi cao luôn phủ tuyết quanh năm. Rừng rậm bao quanh các hồ nước là môi trường sinh sống của gấu trúc khổng lồ và nhiều loài động vật quý hiếm khác. Chùa Hoàng Long nằm ở trung tâm thung lũng, có lịch sử hàng trăm năm. Du khách di chuyển trên các lối đi bằng gỗ để bảo vệ những cấu trúc đá vôi mong manh. Cụm hồ lớn nhất bao gồm những hồ ngũ sắc rực rỡ, nổi bật với màu nước biến đổi theo ánh sáng. Vào mùa thu, rừng cây xung quanh chuyển sang sắc vàng và đỏ, phản chiếu lung linh trên mặt nước trong veo. Số 5. Núi Lão Quân, Hà Nam. Núi Lão Quân, thuộc tỉnh Hà Nam, cao hơn 2.200 mét và là đỉnh cao nhất của dãy Phục Ngư Sơn. Hệ thống cáp treo đưa du khách lên gần khu Kim Đỉnh ở độ cao lớn. Trên đỉnh núi là quần thể công trình tâm linh, trong đó có đền Thái Thượng Lão Quân được trùng tu qua nhiều triều đại, các ngôi đền mang mái mạ vàng, kiến trúc theo phong cách cung đình thời Minh và Thanh. Ngọn núi này gắn liền với lịch sử đạo giáo, được xem là nơi có liên hệ sâu sắc với Lão Tử,
người sáng lập đạo gia. Những khối đá granite tạo thành các đỉnh nhọn sắc nét, hiện rõ dọc theo lối đi. Sau những cơn mưa, biển mây thường bao phủ khu vực đỉnh núi, tạo nên khung cảnh huyền ảo và đầy chất tiên cảnh. Số 6. Phổ Đà Sơn, Chiết Giang. Phổ Đà Sơn, thuộc tỉnh Chiết Giang, có diện tích khoảng 13 km², là một hòn đảo linh thiêng gắn liền với Bồ Tát Quan Âm trong Phật giáo Trung Hoa. Hòn đảo sở hữu những bãi cát yên bình và các con đường mòn xuyên qua rừng cây, kết nối những điểm hành hương quan trọng. Những cây cầu và tuyến phà nối Phổ Đà Sơn với đất liền từ Chu Sơn, đưa du khách và tín đồ dễ dàng tiếp cận. Vào các dịp lễ theo lịch âm, dòng người hành hương đổ về đây đặc biệt đông đúc. 3 ngôi chùa chính nổi bật trên đảo là Phổ Tế, Pháp Vũ và Huệ Tế. Tại nhiều vị trí quan trọng, những tượng Quan Âm lớn được dựng lên, trong đó có pho tượng ngoài trời hướng ra biển, tạo nên khung cảnh vừa uy nghi vừa thanh tịnh. Thảm thực vật trên đảo phong phú, bao gồm nhiều loài cây bản địa được bảo vệ nghiêm ngặt. Số 7. Núi Amne Machin, Thanh Hải. Núi Amne Machin, thuộc tỉnh Thanh Hải, có đỉnh chính cao hơn 6.200 m, là ngọn núi cao nhất của dãy núi cùng tên. Trong truyền thống Tây Tạng, nơi đây được xem là chốn ngự trị của vị thần Machen Pomra. Khu vực này vẫn bảo tồn niềm tin tâm linh mạnh mẽ trong đời sống của các cộng đồng bản địa. Mỗi năm, các tín đồ thực hiện nghi lễ đi vòng quanh núi, một hành trình đầy thử thách có thể kéo dài nhiều tuần. Ngọn núi nằm ở phần kéo dài phía đông của dãy Côn Luân, các sông băng bao phủ những khu vực trên cao, còn những con đèo cao đánh dấu tuyến đường hành hương. Vào những ngày trời quang, từ đây có thể phóng tầm mắt ra những thảo nguyên rộng lớn xung quanh. Các quy định bảo tồn văn hóa và tín ngưỡng hạn chế nghiêm ngặt hoạt động leo núi. Số 8. Núi Tuyết Bạch Mã, Vân Nam. Núi Tuyết Bạch Mã, thuộc tỉnh Vân Nam, là một khu bảo tồn thiên nhiên quốc gia với diện tích hơn 190.000 ha. Đỉnh cao nhất vươn tới hơn 5.400 m, quanh năm phủ tuyết trắng. Sự chênh lệch độ cao lớn tạo nên các đai sinh thái rõ rệt, từ thung lũng sông cho đến đồng cỏ núi cao. Khu bảo tồn nằm giữa hai con sông lớn là Kim Sa và Lan Thương. Đây là môi trường sống quan trọng của loài khỉ mũi hếch Vân Nam quý hiếm, cùng nhiều loài động thực vật đặc hữu khác trong các khu rừng linh sam. Các tuyến đường mòn được quy hoạch phục vụ hoạt động quan sát động vật hoang dã có hướng dẫn. Những ngôi làng Tây Tạng lân cận vẫn duy trì mối gắn bó văn hóa chặt chẽ với vùng đất này. Số 9. Núi Độc Tú, Quảng Tây. Núi Độc Tú vươn cao khoảng 150 m như một đỉnh núi đơn độc, dốc đứng và uy nghi, từ lâu được mệnh danh là trụ cột của bầu trời phương Nam. Ngọn núi là biểu tượng tiêu biểu của địa hình karst tại khu vực đô thị. Nơi đây từng là trung tâm của phủ Tĩnh Giang Vương dưới triều Minh. Hơn 300 bậc đá dẫn lên đỉnh, nơi có thể phóng tầm mắt ngắm trọn cảnh thành phố bên dưới. Những khu vườn xanh mát được bố trí khéo léo, hòa quyện ngọn núi vào không gian đô thị xung quanh. Thời nhà Thanh, địa điểm này từng được sử dụng để tổ chức các kỳ thi hương cấp tỉnh. Trên vách đá vẫn còn lưu giữ hơn 100 bia khắc và dòng chữ cổ, có niên đại từ thời Đường, trở thành minh chứng quý giá cho lịch sử và văn hóa của Quế Lâm. Số 10. Thanh Thành Sơn, Tứ Xuyên. Thanh Thành Sơn được xem là nơi khai sinh của đạo giáo, nơi Trương Đạo Lăng sáng lập tôn giáo này vào thế kỷ thứ 2. Khu vực được UNESCO công nhận là di sản thế giới vào năm 2000. Trên sườn núi có 11 ngôi đạo quán lớn, trong đó nổi bật là Kiến Phúc Cung và Thượng Thanh Cung, vẫn bảo tồn kiến trúc lịch sử nguyên vẹn. Nhiều đạo quán còn hoạt động, cho phép du khách quan sát các nghi lễ truyền thống. Khu Tiền Sơn tập trung phần lớn công trình văn hóa, nằm giữa rừng rậm và các hang động từng được dùng cho thiền định. Những con đường mòn nối liền đình tạm, suối nước và cảnh quan tự nhiên. Hậu Sơn hoang sơ hơn, mang đến các tuyến leo núi dài xuyên qua thảm thực vật dày đặc, phù hợp cho những ai yêu thích khám phá thiên nhiên. Số 11. Núi Tung Sơn, Hà Nam. Tung Sơn, thuộc tỉnh Hà Nam, là ngọn núi trung tâm trong ngũ nhạc của Trung Quốc. Đỉnh cao nhất đạt gần 1.500 m. Dưới chân núi là chùa Thiếu Lâm, được xây dựng vào năm 495 và được xem là cái nôi của Thiền tông Trung Hoa. Quần thể chùa bao gồm các điện thờ, khu luyện công và rừng tháp với hàng trăm ngôi tháp mộ của các cao tăng qua nhiều thế kỷ. Tại đây vẫn còn lưu giữ các dụng cụ thiên văn cổ từ thời phong kiến. Những buổi biểu diễn võ thuật Thiếu Lâm được tổ chức thường xuyên, tái hiện tinh hoa võ học truyền thống. Khu vực này thu hút không chỉ các tín đồ hành hương mà còn cả những người yêu văn hóa và lịch sử Trung Hoa.
Số 12. Dãy núi Long Môn, Tứ Xuyên. Dãy núi Long Môn ở tỉnh Tứ Xuyên tạo thành ranh giới phía đông sắc nét của cao nguyên Thanh Tạng. Nhiều đỉnh núi trong dãy vượt quá 3.000 mét, dựng đứng và hùng vĩ. Khu vực này cũng là nơi tồn tại đới đứt gãy nổi tiếng, nguyên nhân gây ra trận động đất lớn năm 2008. Sự nâng cao đột ngột của địa hình tạo nên đường phân cách rõ rệt giữa cao nguyên cao và bồn địa Tứ Xuyên thấp hơn ở phía đông. Các khu bảo tồn thiên nhiên trong dãy núi bảo vệ môi trường sống quan trọng của gấu trúc khổng lồ, với những khu rừng tre rậm rạp, những hẻm núi sâu và các con sông chảy xiết cắt ngang địa hình hiểm trở, các tuyến đường ngắm cảnh vượt qua những con đèo cao, đòi hỏi sự thận trọng khi di chuyển. Cho đến nay, Long Môn Sơn vẫn là khu vực được các nhà khoa học quan tâm đặc biệt, phục vụ nghiên cứu địa chất và kiến tạo mảng. Số 13. Núi Kim Phật, Trùng Khánh. Núi Kim Phật thuộc Trùng Khánh, cao hơn 2.200 m và là một phần của di sản thiên nhiên thế giới địa hình Karst Nam Trung Hoa do UNESCO công nhận. Trên núi có nhiều hang động lớn, trong đó nổi tiếng là hang Phật cổ, nằm ở độ cao gần 2.000 m. Các ngôi chùa Phật giáo trên núi có lịch sử từ thời nhà Đường, dù nhiều công trình đã được trùng tu qua các triều đại sau này. Những vách đá dựng đứng bao quanh cao nguyên đỉnh núi bằng phẳng, tạo nên khung cảnh vừa hùng tráng vừa khác biệt. Hệ sinh thái đá vôi nuôi dưỡng nhiều loài thực vật quý hiếm, bao gồm cả những cây bạch quả cổ thụ. Vào lúc hoàng hôn, các khối đá thường ánh lên sắc vàng rực rỡ do hàm lượng khoáng chất trong đá. Không chỉ có giá trị cảnh quan, Kim Phật Sơn còn là điểm nghỉ dưỡng mùa hè lý tưởng, với nhiệt độ trung bình luôn dưới 20 độ C ngay cả trong những ngày nóng nhất. Số 14. Núi Minh Nguyệt, Giang Tây. Núi Minh Nguyệt thuộc tỉnh Giang Tây, có đỉnh chính cao khoảng 1.700 m. Đỉnh núi cao nhất có hình dáng như nửa vầng trăng, vì thế nơi đây được gọi là Minh Nguyệt Sơn, nghĩa là núi trăng sáng. Trong khu vực có các suối nước nóng giàu selen, với nhiệt độ dao động từ 20 đến hơn 70 độ C, từ lâu đã được sử dụng cho mục đích chăm sóc sức khỏe. Nhiều thác nước đổ xuống qua các thung lũng rừng rậm, tạo nên âm thanh và cảnh sắc sinh động. Tỷ lệ che phủ rừng vượt quá 90%, là nơi sinh sống của nhiều loài động thực vật được bảo vệ. Các ngôi chùa Thiền Tông hòa mình vào cảnh quan thiên nhiên. Ngay từ thời Tây Hán, nơi đây đã có đền chùa và thu hút đông đảo người dân đến hành hương. Trong lịch sử, nhiều nhà tu hành từ Ấn Độ, Nhật Bản và Triều Tiên từng đến đây tu học. Hàng trăm bảo tháp Thiền Tông có niên đại từ các triều Đường, Tống, Minh và Thanh đã được phát hiện trong khu vực, cho thấy bề dày tôn giáo và văn hóa lâu đời. Số 15. Lạc Sơn Đại Phật, Tứ Xuyên. Lạc Sơn Đại Phật, tọa lạc tại tỉnh Tứ Xuyên, cao hơn 70 m, là pho tượng Phật khắc đá lớn nhất thế giới. Hàng nghìn nghệ nhân, kỹ sư và thợ xây đã dành suốt 90 năm để hoàn thành công trình vĩ đại này. Đây là bức tượng lớn nhất được tạo tác trước thời hiện đại, được tạc trực tiếp vào vách núi đá sa thạch đỏ, ngoại trừ phần tai làm bằng gỗ phủ đất sét. Tượng Phật Di Lặc ở tư thế ngồi, hướng nhìn ra nơi hợp lưu của 3 con sông lớn. Hệ thống thoát nước ngầm được thiết kế khéo léo bên trong giúp bảo vệ tượng khỏi sự xói mòn của nước mưa. Năm 1996, UNESCO đã công nhận Lạc Sơn Đại Phật là di sản thế giới, cùng với núi Nga Mi lân cận. Các công viên dưới chân tượng còn có nhiều ngôi chùa và công trình tâm linh khác. Số 16. Núi Nhạn Đãng, Chiết Giang. Núi Nhạn Đãng thuộc tỉnh Chiết Giang, được hình thành từ các đợt phun trào núi lửa cách đây khoảng 120 triệu năm vào kỷ phấn trắng. Đá rhyolite từ những vụ phun trào này đã tạo nên các đỉnh núi nhọn, thung lũng sâu và những cột đá tự nhiên cao vút mang hình dáng đặc trưng. UNESCO đã công nhận khu vực này là công viên địa chất toàn cầu vào năm 2005 nhờ những bằng chứng rõ ràng về miệng núi lửa cổ. Toàn khu có hơn 500 điểm tham quan riêng lẻ, bao gồm các hang động lớn và nhiều thác nước. Vị trí gần biển ảnh hưởng rõ rệt đến hệ thực vật và thời tiết nơi đây. Ánh sáng thay đổi theo từng thời điểm trong ngày làm lộ rõ những kết cấu và sắc màu khác nhau trên bề mặt đá, mang đến trải nghiệm thị giác đa dạng. Nếu bạn thấy những cảnh quan này khiến tim mình đập nhanh hơn một nhịp, đừng ngần ngại nhấn like để tiếp thêm động lực cho tụi mình. Đăng ký kênh và bật chuông theo dõi để không bỏ lỡ những hành trình tiếp theo, nơi còn rất nhiều kỳ quan, câu chuyện và bí mật của thế giới đang chờ được mở ra. Mỗi lượt like, mỗi lượt sub của bạn chính là vé thông hành để chúng ta cùng nhau đi xa hơn, khám phá sâu hơn và choáng ngợp hơn nữa trong những video sắp tới.